sủa to. Con kia bé nhưng mà sủa to. Hôm nay nắng nhiều không nhỉ? Đang bới đất kìa. Lucy đang bới đất. Hai bên ngang tài ngang sức. Bên này còn có thêm cái gậy. Sợ. Và bé mà đánh đá. Bên này còn có thêm cái gậy nên chúng nó sợ. Bé tí nhưng mà lại dọa lắm ác nó phết. Bé tí dọa phết. Đi một vòng. Nắng không? Hôm nay nắng. Vâng. Nắng đi phơi nắng. Đi thôi. Vòng lên vòng xuống. Con bầu bĩnh cái đi chậm quá. Chửa. Đi nhanh thế. Nắng quá không ạ? Rồi.